Đỗ Giang. Chào các bạn yêu thơ. Ký ức tháng 3 là thi phẩm của nhà thơ Nguyễn Thanh Linh. Đỗ Giang đọc thơ. Tôi về thương đất đồng chiêm, tảo tần mưa nắng làm nên mùa vàng. Còn thương những chuyến đò ngang, đôi bờ nối lại hai làng Đoài Đông. Nhớ sao tiếng sáo mục đồng, Lưng Châu trận giả triển sông thủa nào. Chiều về bến nước xôn xao, tiếng cười rộn rã nghiêng trao cánh bèo. Nhà ai thơm khói lam chiều, vườn xưa bông bưởi gửi điều nhớ mong. Ngày xưa có kẻ chưa chồng, hương thầm thề hẹn tơ hồng kết hoa. Tôi về tìm lại tháng ba, thương kỳ giáp hạt bóng cha dãi dầu. Đêm ngày lặn lội đồng sâu, bát cơm dành trẻ bát rau đơm đầy. Dưới ao chấu chuộc rạc gầy, vẫn kêu thắt ruột quấy dày lũ cua. Lưng còng mẹ cõng nắng trưa, mớ tôm mớ tép đón đưa chợ làng. Tháng ba dù hoa gạo sang, nhớ ai mà cứ đỏ loang khoảng trời. Tôi về nhặt giọt mồ hôi, vá lành ký ức một thời chân quê. Đỗ Giang chào tạm biệt các bạn yêu thơ. Hẹn gặp lại các bạn ở những bài thơ mới.